Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ cách làm đất và gieo hạt các loại rau cải để rau cải lên được tốt, không bị dài cây, không bị thối gốc. Mời các bạn cùng xem và tham khảo. Và đầu tiên là khâu trộn đất để gieo rau cải. Thì các bạn cần chuẩn bị 4 phần đất thô, đất cũ, đất đã qua canh tác, 1 phần chấu hun, 1 phần đất ủ bã đậu. Đất ủ bã đậu thì mình đã có một clip riêng mình chia sẻ với các bạn. Đó là clip ủ bã đậu thành siêu phân bón hữu cơ. Thì các bạn nào chưa xem thì mời các bạn tham khảo thêm. Đó là 1 phần phân chuồng, mùn dừa, 1 phần mùn dừa. Mùn dừa này là mùn dừa ép khô và đã qua xử lý. Mình lấy của bạn Huyền Miu. Thì bạn nào có nhu cầu thì các bạn liên hệ với bạn Huyền Miu. Mình sẽ để link Facebook của bạn Huyền Miu ở dưới phần mô tả của video. Mời các bạn xem ở phần mô tả. Và tiếp theo đó là một chút rơm. Một chút rơm cắt ngắn đi. Các bạn cắt ngắn đi để chút nữa mình phủ trên bề mặt chậu sau khi mình gieo hạt cải xong, để giữ ẩm cho hạt cải chóng nảy mầm. Và khi hạt cải nảy mầm lên cây con thì có rơm che kín gốc cây cải non, không bị ngã đổ. Và cuối cùng đó là lấm đối kháng Trichoderma. Như ở đây mình trộn này thì mình chỉ cho một rúm nhỏ thôi là ok. Và như ở đây các bạn có thể thấy mình ở đây mình có đất chi bát. Mình sử dụng đất chi bát. Nếu mà các bạn không có đất chi bát thì các bạn sử dụng mùn dừa. Và ở đây mình có đất chi bát thì mình sẽ không sử dụng mùn dừa nữa, thì mình sẽ thay thế mùn dừa bằng đất chi bát, đất sạch chi bát giàu dinh dưỡng. Thì nó thành phần chính nó là mùn dừa hun với phân compost, phân vi sinh tổng hợp. Thì các bạn sẵn cái gì thì các bạn dùng cái ý. Dùng đất chi bát thì thôi mùn dừa, và dùng mùn dừa thì thôi đất chi bát. Tại vì là cho nhiều quá, đất là tơi xốp quá, cây bám rễ không chắc, sẽ hay bị ngã đổ và thối gốc. Và để trộn đất trồng rau cải, như lúc nãy mình đã nói những nguyên liệu cần chuẩn bị. Thì đầu tiên các bạn đổ 1 phần chấu hun vào. Tiếp theo 1 phần phân chuồng đã ủ 2 mục. Một phần đất chi bát. Đất chi bát thì thành phần chính của nó là mùn dừa hun đấy. Thì bạn nào dùng đất chi bát thì thôi, các bạn không cho mùn dừa vào nữa. Và 1 phần đất ủ bã đậu. Mình đã ủ cách đây rất là lâu rồi, từ đợt quay clip cách đây 2-3 tháng rồi. Khi cho tất cả các nguyên liệu vào rồi thì các bạn cho thêm một chút nấm đối kháng Trichoderma. Một chút ạ, rắc đều trên bề mặt. Sau đó các bạn đảo đều lên. Đảo đều lên. Sau khi đảo đều lên thì các bạn sẽ được một cái hỗn hợp đất rất là tơi xốp, trồng các loại rau cải rất là tốt. Đây, cái thùng này của mình là hơi bé nên mình đổ thêm nguyên liệu vào, thành ra là hơi đầy. Chút nữa mình trộn đều xong mình sẽ vét bớt ra. Khi mà đổ đất vào thùng, các bạn chú ý rằng
khi đổ đất vào thùng để trồng cây, trồng rau hoặc là gieo rau cải như clip này, thì các bạn chỉ để đất 2/3 thùng thôi ạ, chứ không để đầy. Đây là thùng đất mình đã vét bớt ra rồi, trộn khá là đều lên rồi. Đấy, các bạn có thể thấy khi mình san đất bằng ra nó chỉ vào 2/3 thùng thôi. Đấy. Chứ không lên trộn đầy quá. Đầy quá là khi ví dụ như là mình về sau mình có bón thêm thì nó sẽ bị tràn ra ngoài, hoặc là bị mưa to. Mưa to thì dễ bị bắn đất ra sàn nhà, rất là bẩn. Nên khi mình đổ đất, bất kể mình trồng cái gì thì mình chỉ đổ 2/3 thùng thôi, thì sau mình bón thêm. Đó là ok. Và khi trộn đất xong thì các bạn nên tưới ẩm đất đi. Và để tốt hơn thì các bạn nên ủ đất trong vòng 5 ngày đến 1 tuần, thì đất sẽ ngấu nghía và sẽ rất là tốt hơn. Nếu các bạn gieo ngay giống như mình thì cũng không sao, cũng tốt thôi, không sao cả. Nhưng mà ủ 1 tuần thì nó sẽ ngấu đất, cây sẽ tốt hơn. Nếu các bạn ủ 1 tuần thì sau khi ủ 1 tuần xong thì các bạn mở nắp ra, các bạn lại xới tơi lại đất, xới tơi lại mặt đất lên. Nếu mà khô quá thì các bạn tưới ẩm. Các bạn chú ý là phải tưới ẩm trước khi gieo hạt, chứ gieo hạt xong không nên tưới nữa, hạt nó sẽ bị trôi về một góc, nó sẽ dồn lại chỗ dày chỗ mỏng ấy. Nên là trước khi gieo hạt và sau khi trộn đất xong thì các bạn nên tưới ẩm đất đi. Nếu mà đất bị lì xuống thì các bạn lại lấy xén, các bạn xới tơi lại, thế là xong. Các bạn chú ý một điều rằng mặt đất để gieo hạt đây thì phải là mặt đất tơi xốp, như là đất vừa trộn xong thì cái mặt đất nó sẽ rất là tơi xốp. Đây các bạn có thể nhìn thấy mặt đất của mình rất là tơi xốp đây. Khi mà mình gieo hạt cải ấy, nó sẽ dắt vào các cái mặt tơi xốp này, và khi hạt cải lấy mầm rễ sẽ đâm được xuống luôn, chứ không cây cải nó sẽ không bị ngã đổ. Các bạn chú ý một điều là như thế, khi mà đất mà gieo cải hoặc là bất kể một loại hạt gì thì các bạn nên làm tơi xốp mặt đất lại để gieo. Chứ mặt đất mà lì như kiểu là bị mưa xong nó lì mặt đất ý, thì các bạn không nên gieo, các bạn phải xới tơi lại. Thì khi gieo hạt thì hạt nó sẽ dắt vào các cái mặt đất tơi xốp này, cây sẽ phát triển rất là cứng cáp và khỏe mạnh, không bị ngã đổ. Các bạn chú ý là như thế ạ. Và bây giờ mình bắt đầu tiến hành gieo hạt cải. Đầu tiên, trước khi gieo hạt cải thì các bạn lên phun sương, phun sương giống mình đấy, phun sương qua thôi để ẩm bề mặt đất và tiến hành gieo hạt cải. Đây ạ, các bạn có thể nhìn thấy hạt cải đấy ạ. Đấy, hạt cải này thì mình trộn với cả một ít vôi bột để nhìn trắng trắng dễ phát hiện. Thì các bạn chú ý khi gieo hạt cải này thì các bạn gieo thưa ra nhé, chứ đừng gieo quá dày. Gieo quá dày khi cây con nó lên nó sẽ bị chắn nhau, cây rất là dài cây, và có khi gieo dày quá nó còn thối từ gốc thối lên, nó không lớn được ấy. Nên các bạn chú ý là gieo thưa ra.
gieo thưa thì mới đầu cải nó lên thì nhìn nó lưa thưa nhìn nó rất buồn cười. Nhưng mà về sau là cây cải nó thưa ấy thì nó dễ phát triển hơn và nó không bị chen chúc thì cây cải sẽ rất là đẹp. Chứ gieo dày quá là cây nó chen chúc nhau lên là nó không có chỗ để nó cựa, là về sau nó thối hết gốc, nó chết. Các bạn chú ý là như thế. Ở đây mình gieo hạt cải. Đấy. Gieo thưa ra. Để mình quay gần cho các bạn nhìn rõ hơn. Các bạn có thể nhìn thấy những cái hạt cải và trắng trắng ấy. Hạt cải màu trắng trắng ấy. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy mình gieo rất là thưa, chứ không xúm xít vào một chỗ hoặc là không rúm vào một chỗ. Đấy, hạt cải màu trắng trắng ấy. Lý do mình trộn vôi bột để nhìn rõ hạt cải hơn là thế đấy ạ. Chứ hạt cải màu đen và đất cũng màu đen thì mình cũng chả biết gieo nào là thưa, thế nào là dày. Trộn với một tí xíu vôi bột này, nó trắng màu lên là mình dễ nhìn, mình gieo thưa được ngay. Gieo thưa một chút là ok, chứ không lên gieo quá dày. Và sau khi gieo hạt cải xong thì các bạn tiến hành phủ một lớp mỏng rơm trên bề mặt. Rơm được cắt ngắn 4 hoặc 5 cm hoặc 3 cm cũng được, thì các bạn phủ đều trên bề mặt như thế này để giữ ẩm cho hạt cải nhanh nảy mầm. Đấy ạ, mình đã phủ rất là đều trên bề mặt thùng rồi. Và sau khi phủ đều rơm trên bề mặt thùng thì các bạn lại phun sương một lần nữa. Đấy. Phun sương để cho ẩm rơm và giữ ẩm bề mặt. Như thế là đã hoàn thành khâu gieo hạt cải. Và các bạn chú ý rằng khi mà các bạn kiểm tra, nếu mà trên bề mặt khô quá thì các bạn lên phun sương. Đấy, phun sương ngày 2 lần. Hoặc là nếu mà trời không quá nắng gắt thì ngày chỉ cần 1 lần phun sương vào buổi chiều tối thôi, hoặc là sáng sớm thôi, chứ không cần 2 lần. Để chỉ là phun sương thôi nhé. Các bạn chú ý là chỉ phun sương thôi nhé. Đấy. Chứ không được tưới. Tại vì hạt cải nó chỉ cần ẩm thôi để nó nảy mầm. Chứ tưới mà nó sũng nước quá là nó thối hạt cải, nó không nảy mầm đâu ạ. Các bạn chú ý là như thế. Và nếu không có rơm thì các bạn dùng một ít chấu tươi, các bạn phủ trên bề mặt cũng được. Và cũng phun sương giữ ẩm giống mình. Và các bạn chú ý một điều rằng, cho dù phủ rơm hay là phủ chấu tươi thì 1 tuần đến 10 ngày các bạn hòa loãng nấm đối kháng Tricho Đầy Ma này ra, các bạn tưới hoặc phun trên bề mặt đều ok. Tại vì là khi mà chấu, các bạn phủ chấu hoặc rơm như thế này giống mình thì nó sẽ bắt đầu nó hoai mục dần. Nó hoai mục dần nó sẽ gây ra nấm. Và mình phải sử dụng cái nấm đối kháng này để thứ nhất là nhanh hoai mục cái rơm hoặc chấu các bạn lót. Thứ hai là nó sẽ diệt hết các loại nấm bệnh hại cây trồng. Tại vì là khi rơm và chấu nó bắt đầu là hoai mục thì nó sẽ sinh ra các loại nấm có hại cho cây trồng. Và
Các bạn có hỏi là những con bọ li ti nó xuất hiện màu trắng, xuất hiện bò rất là buồn ở trên tay đây. Thì khi các bạn tưới đều cái nấm đối kháng này thì nó cũng hạn chế, và thậm chí là không có, như mình tưới là mình không thấy có những cái con bọ trấu, bọ mạt li ti như thế. Các bạn chú ý là như thế ạ. Khi mà phủ rơm hoặc phủ chấu tươi trên bề mặt để giữ ẩm bề mặt chậu sau khi gieo hạt cải, thì các bạn lên tưới định kỳ nấm đối kháng Trichoderma 7 ngày đến 10 ngày một lần. Các bạn chú ý là như thế ạ. Và đây các bạn có thể thấy mình gieo rau cải và trộn đất như ở clip mình vừa chia sẻ với các bạn đây. Rau cải lên rất là đẹp, rất là khỏe. Ở đây mình gieo là gieo cải mơ đấy ạ. Đây, các bạn có thể thấy. Cây rất là đẹp và khỏe, không bị thối, không bị ngã đổ. Đấy, cứ trộn đất và gieo theo cách của mình rất là ok. Mình đã thử nghiệm rồi nên mình thấy rất là tốt, nên mình chia sẻ cho các bạn cùng xem. Và cuối cùng, video clip chia sẻ cách trộn đất và gieo hạt rau cải để không bị ngã đổ, không bị thối nhũn của mình đến đây xin phép được kết thúc. Các bạn có chỗ nào không hiểu thì xin để lại lời nhắn ở dưới phần bình luận của video. Mình sẽ trả lời đầy đủ và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.